chi dầu nhá. Miền Trung gọi là cá trâu đấy, miền Bắc gọi là cá quả, miền Nam gọi là cá lóc. Cá lóc. Ác lắm. Hàng tươi, hàng vừa đi sang Bắc Hải luôn với luôn. Đây trong đây mình cùng cá trâu đó, cá trâu. Phượng video của ăn cả này chết à? Mình cái mấy lần đã ăn cái này chưa? Ăn cá lóc này chưa? Đã chưa ăn, để chơi một cái. Hàng tươi luôn, hàng mới đã lo luôn. Mình chia nhiều quán mình chia hai mẹ nó chia sắp nó chia tuổi chia khoảng 15-20 phút như dâu như thì khoảng 20 phút ngày giờ 10 phút mình được. Đây là miền Bắc gọi là cá lóc, miền Nam cá lóc mình cùng cá trâu đấy. Miền Bắc cá quả chứ. Rồi chuẩn bị vật mẹ đầu tiên. Tắt bếp. Mẹ đầu tiên của mọi người. Nó hẹp dậy dây thấm có dây thấm nó bỏ qua cho rụt dậy nước. Ngon nhất nét, ngon nhất nét, ngon nhất nét, ngon nhất nét. Nó có một cái lết nữa. Đây Nhật các bạn đang vào tỷ lệ O4 nhé, lệ dài nhé. Bật bếp lên, chiên lại mẹ thứ hai. Ủa? Quyên ơi, Quyên, bưng lên này. Ôm mà cái bếp này bật lần hai rồi đấy. Sao bếp này dùng không khác, tao tắt mới cho bật lại được đó. Nhánh miết lâu lên. Bếp Rồi miết lâu. Sửa chữa mấy năm rồi. Đó. Lâu rồi Quyên, đây bưng cái lên cái chị đang cái dơ trừ nó. Lên mẹ nó đi, em bỏ cho anh Quyên. Đó rồi đấy. Bưng cái lấy bưng cái lấy cho anh em ăn á. Wow. Wow. Cái gì? Thôi vừa thôi. Được rồi con à? Bỏ vô đảo. Không cần cho lửa đâu, ăn nhâm như này cũng Cái này sao mình để nhẹ lửa lên ta. nhà lửa. Cái lấy đấy.
ngàn thì nước mắm từ đó. Chưa đem lên mọi người kia đang cứ đem lên chia hai bên đấy. Đây khúc cạn này là cà lóc miền Đông hôm trước. Đây là canh chua tuyệt vời mọi người. Cà trâu mình gọi là cà trâu miền Trung cà trâu đấy. Đây mẹ cha trên đây. Đây. Chia đôi ra đấy. Đây mẹ tha. Chia ra đi, Nhật ơi. Chia ra. Lấy cái gì em chia ra đi. Hưng ơi, chia mẹ ra đi, đang chia mẹ khác, chia mẹ đôi ra đi. Nước mắm ở trong từ đó ta. Hả? Nước mắm có từ đó. Mắm ớt à? Lâm rồi. Mắm ngon hơn nè. Mặn ấy, mặn cái chua. Ở trong chua mắm mặn. Đó. Chia cá hạt mà. Dạ có hả? Dạ không. Quay ra đó em. Mắm mặn đi. Dạ. Muối. Không ăn mắm mặn. Kìa ăn gì ăn?